Hello mọi người. Chào mừng mọi người quay lại với Phương AB Vlog. Wow, chạy hay căng đấy. Hôm nay mình sẽ đi qua nhà người bạn để mượn một con xe để lái thử, để chạy thử. Đó, của bên Yamaha. Thì mình nghe bảo là cái xe đó là bạn mình đi 2-3 tour lớn rồi, để coi là sau khi mà đi mấy cái tour lớn đó, như là đi Đà Lạt hay là ra miền Trung á, thì coi là cái độ hao mòn với lại độ bền của nó như thế nào. Thì con xe đó nó có tên là Freego là chạy tự do. Nghe tên là thấy ngồi chắc thoải mái rồi đó. Theo mình tìm hiểu về giá thì nó ngang phân khúc của Vision, nhưng mà về cái hiệu năng nó mang lại là thấy là ngon hơn Vision nhiều. Vision đó thì ví dụ như mọi người mua tầm khoảng 100 ấy mà tầm khoảng 30 cỡ 34-35 triệu đi, thì con này chắc cũng 35-36, nhưng mà con này tới 125 phân khối rồi, còn Vision có 110 à. Và cái con này là nó bằng cái phân khối với xe E-Black của mình luôn rồi, mà nó rẻ hơn nữa. Nó khác cái là nó của Yamaha thôi. Thì mình thấy trên mạng á, là hình ảnh của nó đó là có vẻ như là cái ngoại hình á, là nó không có kiểu thanh thoát như Vision, nó không có nuột nà như Vision. Mà con này thì dành cho chắc là mình nghĩ là đa số là nam nhiều hơn, nam mà hơi lùng lùng, không cao lắm á. Chạy này ok, chống chân đồ thoải mái, tại vì nó khá đầm, nó cũng không phải to như là mấy con như là NVX hay là BCX gì đó, nó bự bự. Con này nó nhỏ hơn, nó đầm hơn. Thấy cái thông số lớp của nó thì cũng bự nữa, nó bự cũng ngang ngửa chiếc SH1 á, bự cũng ngang ngửa coi đó. Thì mình nghĩ là cái với thông số lớp đó thì mọi người đi qua mấy cái cống hay là mấy cái đường nào mà nó hố gà nhiều á, thì mình nghĩ là nó cũng không quá quan ngại lắm. Chỉ có cái là cái phuộc đó, thì mình nghe bảo là cái phuộc đó có vẻ là nó được thôi, chấp nhận được chứ không tốt lắm. Tại xe đó cũng có một phuộc à, nhưng mà xe đó thì hình như là cái góp thì như rộng á. Mình chưa có để xíu mình qua mình coi thử. Thấy cái khu bên chỗ của bạn mình ở nó có cũng thoáng á, nó có sân bích carbon này, rồi có nguyên một cái khu mình quên tên này, nó tên là Eco gì đấy, Eco Ring hay cái gì đó. Là cái khu đó là thấy là theo mình cảm nhận cá nhân mình á, thì mình thấy mình đi vô đó giống như là đi quận Nhất á, đẹp lắm. Nó hình như nó sát, nó kế bên luôn cái Aeon Tân Phú á. Em nói mọi người là cái sân bích carbon này nè, bên trái nè, thì kế bên là cái chỗ sạc của Vin đó, còn kế bên tay phải là sau lưng là carbon á, ở bên tay phải của nó nè, đây sân bích carbon. Còn giờ này thì chưa ai chơi. Bữa hôm trước mình đi tầm khoảng chiều tối á, thì mới có người chơi. Nguyên một đoàn xe đạp, thế cho mình đâm thẳng vào kia luôn á.
nãy là mình lên đây mới quẹo, nhưng mà ở phía trước cũng được, hên là đi được gục điện. Đây rồi, căn này nè. Đây. Rồi, ok. Trời, Vì mình dẫn đường ý nó biết ngay qua đó đâu, quên rồi. ý là đi uống ở đó đúng không? Ừ, nào cũng được. Phải cho một trải nghiệm một trong những cái dở. Rồi mọi người thì đã lấy được free go rồi. Gọi là mọi người ngồi là nó khá thoải mái nha. Với lại cái tiếng vô á thấy là không cực độ luôn. Thấy không, nghe không? Đã. Bạn mình nó có lên cái motor walk, cái này hình như là để người ta hay bắt đèn hay là để mấy cái camera hành trình lên. Này cái khu mình nói này, cái khu trong eco gì đấy. Mọi người thấy không, kiểu có nhiều người ta vô tôi chụp hình áo dài nữa kìa. Đó, cái khu cái bùng binh này đó mình nói này, nó lót gạch men này, mới gạch đời. Cái ghi đông con này thì cũng ok, ghi đông chuẩn này, nó không có bị kiểu quá là cong á. Đây là Aeon này. Đó, cái đường này nó hơi dằn nè, mọi người thấy cái bánh xe của nó kiểu nó sẽ không quá là gung. Tại cái bánh cái bánh nó bự. Lên ga này. Nói chung là cái góc lái con này cũng khá là phơi đấy. Mình thấy là xe có cái đổ xăng này luôn. Tại vì là cái con này hình như là tại gấp xe nó giống như chiếc E-Black của mình á, là nó đổ xăng ở trước luôn. Nghĩa là bây giờ mọi người chở người thân hay là chở gại đi chơi thì người yêu mình mặc váy thì cũng không cần xe nữa, đổ xăng thì đổ trên đây, đổ ở phía ngay trước mặt nè. Trước tiên là sẽ tới cái đồng hồ đi. Thì mấy cái đồng hồ này là cái điện tử thì nó khá là nhỏ so với cái con E-Black của mình. Nó chỉ có nhiêu đây thôi, đây thôi. Thì mình thấy những cái thông số khác là nó sẽ không hiện điện tử, mà sẽ hiện ở đây. Không thử đó, khi mà mọi người chọt lên một cái này, nó sẽ hiện cái chìa khóa. Đấy, thì mình thấy là mấy cái xi nhan này kia rồi nó sẽ hiện bên đây hết. Đó thì hình như bên đây là xăng nè, còn bên đây là cái tốc độ, cái dòng tua máy hay sao đó. Này cái tốc độ, đây là cái quãng đường đi rồi nè. Xăng, đây là pha, rồi chìa khóa với ABS. Con xe này có ABS nha, có tắt động cơ tạm thời, rồi pha code. Cái núm này thì mọi người cầm khá là cũng nhạy, nhưng mà mình thấy nó hơi
nó hơi kiểu lỏng lẻo lắm. Hai cái này thì con này mọi người đổ xăng á, mọi người đổ xăng trên đây này, thì khi mà để mình mọi người đổ xăng đây này, thì khi mà mọi người nên tới đổ xăng á, không cần xuống xe. Đấy đó, thì thấy cái này cũng thấy hay á, đổ xăng đây thôi, không cần xuống xe. Mặt trước thì như nãy đầu clip mình nói đó là cái ngoại hình của cái con này nó khá là mập mạp, với nó không có bắt mắt. Dàn áo á, thì mình thấy là dàn áo thì cũng đây là dàn áo nhám, cho nên là khi mà nó bấm bụi hay là nó dơ á thì nó sẽ nhìn nó dễ cũ hơn là cái dàn áo bóng. Nhưng mà bù lại cái phần nhựa này là nó sẽ khác, hai phần nhựa này khác nè, nó có điểm nhấn, nói chung là cũng được. Mình nghĩ là về hiệu năng thì mình thấy xe này mấy bạn nam mua chạy nhiều hơn, tại vì cái ga lên khá là đầm. Xe thì cái con này dùng cái bảng khá là bự á, cái bảng này thì nó hình như nó bằng cái chiếc SH Mod á. Mọi người qua cái mấy cái hố gà hay cống á khá là êm, nó không ấy. Nhưng mà bù lại á là cái phuộc của cái xe này nó khá là dởm. Cái phuộc này là nó có cái ABS này, nó có hệ thống ABS này, nhưng mà khi mà mọi người thắng gấp này kia á, thì ABS tầm tốt, nhưng mà cái phuộc á nó thắng kiểu nó không có được êm lắm, chạy mọi người nghe nó sẽ hơi lọc cọc. Ở đây có hai cái đèn xi nhan hết ta, dưới đây này có pha. Nói chung là cái đầu đèn của con này thì mình thấy nó giống như cái đầu của cái con F-Flex mới, nó gom về tụ, nó không hay lắm. Đây vào về cái boe thì mình thấy cái con này, cái boe thì cũng được, nhưng mà con này là không có nước mát nha. Con này không có nước mát, nó có boe, nó làm mát bằng gió thôi, nó không có nước mát. Cũng một phuộc này, phuộc này thì mình thấy là không biết là nó như phuộc zin á, là nó bự hơn chiếc Vision. Nhưng mà mình nghe bạn mình trải nghiệm qua hai ba tour thì bảo là cái con này, cái một phuộc này của nó cũng không tốt lắm, kiểu như là cảm giác là có công nghệ nhưng mà cái phụ tùng mà zin của nó không có ngon. Rồi bên đây nó có cái này, xe mình thì bị gãy cái này rồi, đây là về cái bô này, bô với cái học bên hông. Rồi về cái đuôi xe thì về cái đuôi xe thì mình thấy nó cũng không có đẹp lắm. Nó gọi là, nói chung là về ngoại hình của nó là thấy là nó tạm chấp nhận được thôi, tại nó cái gì nó cũng bị mập á. Đuôi xe cũng gồm hai cái xi nhan, nhưng mà xi nhan này không phải xi nhan led mà xi nhan những là xi nhan bóng halogen. Đấy, tay dắt thì cũng bự, cốp khá là rộng, cốp là nó sẽ trải dài nguyên một cái mảng từ đây tới đây luôn. Đấy, cốp là bạn mình nó để full đồ luôn, thì là gọi là được một cái nón bảo hiểm này, hai cái áo mưa đó, mấy cái bộ dụng cụ vá xe khẩn cấp này, rồi mấy cái đồ linh tinh nữa, khá là rộng. Nói chung là toàn bộ là để được bỏ luôn cái bình xăng ra đó, thì nó sẽ để được khá là nhiều đồ. Nhưng mà nó không có, hình như nó không có cái đèn
nó không có cái đèn chợ sáng để tối á, mọi người soi á. Xe Black mình thì có, nó nằm bên hông bên đây, đèn này không có. Mà được cái bù là cốp xe rộng, nhưng nó rộng hơn cái cốp xe mình xíu, tại cái phần này nè nó nhô lên á, cho nên là mọi người để đồ nhô lên á, nó sẽ không có bị giống như là bị đè đồ xuống, mà nó cái dung tích nó rộng hơn. Hình như là có cái bộ, có cái gì ta, cái cờ lê, cái bộ dụng cụ theo xe phải, nhưng mà nó tháo rồi, không biết là có hay không. Thấy có cái ngàm ở đây đó, xe khá là bự, không có cao lắm, cũng được á. Thì mình 1m70, 1m72, 1m72 thì chống được hết cái bàn chân nè, chứ không phải nhón về. Xe này chắc tầm khoảng 1m6, 1m6 mấy đổ lại là mọi người có thể chống chân bình thường được, không quá cao. Rồi có thể ngồi xích đây luôn cũng chống chân tới nè, cũng không có bị quá nhón. Về tổng quan của cái con này thì nếu mà mọi người không quan trọng quá về vấn đề ngoại hình thì mọi người có thể, một trong những lựa chọn và hiệu năng rất là tốt. Tại vì mình thấy là bạn mình nó bảo là đi tour á, nó chở 2 người, nhưng mà em thấy là cái động cơ nó chạy cũng khá là gắt. Chung là nếu mà về tầm giá khoảng ba mấy triệu á, thì con này nó sẽ đáp ứng cho mọi người là được 125, có FI, có ABS, đổ xăng khi mà không xuống xe,